đón quý vị khách mời và các chuyên gia đã đến với sự kiện ngày hôm nay. Cảm ơn chân thành tới tất cả những con người tuyệt vời đang ngồi ở đây trong căn phòng này, bởi vì các bạn đã dành cho Lumos quá nhiều sự ưu ái để cho Lumos được bước vào trong thế giới của anh chị, và hy vọng rằng một khi Lumos đã bước vào trong tâm trí của anh chị thì vĩnh viễn ở trong trái tim của các anh chị.